Cách đấu Trung Quốc chọn nâng cấp siêu thú thế nào? Trong mùa 14 đấu trường chân lý, nhiều game thủ sẽ phải đứng trước rất nhiều lựa chọn trong việc tìm kiếm đội hình phù hợp mỗi trận đấu. Và khi chọn được đội hình thì cũng phải đưa ra rất nhiều quyết định để xây dựng đội hình từ trang bị, lõi nâng cấp cho đến những yếu tố đặc biệt, trong đó có bao gồm nâng cấp siêu thú. Mới đây, một số game thủ Trung Quốc đã hé lộ cách chọn nâng cấp siêu thú của các pháp sư Trung Hoa bậc thách đấu. Trong đó, người chơi nên chọn những lõi nâng cấp bao gồm: Mốc 3, pháo liên hoàn Ugu đến bùa chú dẫn đường đến boomerang sắc lẹm. Mốc 5, mìn siêu thú đến găng tay đến cung ngắn bỏng cháy. Mốc 7, súng máy thỏ chiến đến lốc xoáy đến tuyệt diệt. Tuy nhiên, theo hướng dẫn thì người chơi vẫn nên sử dụng những lõi nâng cấp liên quan đến sát thương chính mà bản thân đang sử dụng. Ví dụ như đội hình siêu thú đang có sát thương phép thì chọn lõi gây sát thương phép, đội hình đang gây sát thương vật lý thì chọn lõi sát thương vật lý. Bằng cách này, người chơi có thể tối ưu sát thương nhờ vào xuyên giáp hoặc xuyên kháng phép trong đội hình của mình.